Nếu bạn mê văn hóa của Nhật Bản, chắc hẳn bạn sẽ nghĩ ngay đến những buổi tiệc công sở mà dân Nhật cực kỳ say mê, đi vào nhiều bộ phim. Nhưng đằng sau cái không khí vui vẻ, nâng cốc rộn ràng ấy, có một thứ mà nhiều người thắc mắc. Vậy ở Nhật có luật cấm ép rượu hay không? Câu trả lời là một khía cạnh nào đó là có. Trước tiên hãy nói về thứ văn hóa này một chút, gọi là Nomikai. Đây chính là sân khấu của chuyện ép rượu ở Nhật. Dịch nôm na là buổi gặp gỡ uống rượu với từ Nomikai. Và nó thường được tổ chức sau giờ làm trong những quán ăn ấm cúng với đèn lồng đỏ treo lơ lửng. Dân công sở ở Nhật, từ nhân viên mới toa cho đến sếp lớn tụ tập ở đây, gọi bia Sapporo, gọi rượu sake hay thậm chí là cả soju rồi cùng nâng cốc. Nghe thì giống mấy buổi nhậu ở Việt Nam, nhưng nó không chỉ là chuyện uống rượu cho vui, nó mang một ý nghĩa sâu xa hơn, đó là gắn kết tập thể. Ở Nhật, xã hội đề cao tinh thần nhóm, một người vì mọi người vì một người. Những dịp như này chính là nơi để phá bỏ rào cản cấp bậc, để sếp và nhân viên trở thành bạn bè, ít nhất là cũng trong vài tiếng đồng hồ. Vài tiếng hiếm hoi và quý giá. Khi cốc bia được nâng lên, cốc rượu được rót đầy, người ta tin rằng mọi người sẽ cởi mở hơn, chia sẻ những điều không nói ra hoặc là khó nói ở trong giờ làm. Nhưng mà cái giá của sự gắn kết này đôi khi đi hơi xa, dẫn đến một hiện tượng mà người Nhật tạm gọi là Aruhara, quấy rối rượu. Và đây chính là lúc câu hỏi ép rượu có bị cấm ở Nhật hay không nó bắt đầu xuất hiện. Vậy ở Nhật có luật nào cấm ép rượu hay không? Câu trả lời ngắn gọn là có cơ sở về luật để nhân viên từ chối việc bị sếp ép rượu. Đầu tiên, nếu ép rượu xảy ra trong môi trường công sở mà thường là vậy, thì có luật phòng chống quấy rối nơi làm việc ban hành vào năm 2019 và có hiệu lực từ năm sau, tức là năm 2020. Luật này yêu cầu các công ty lớn hơn 50 nhân viên phải có biện pháp ngăn chặn quấy rối, đặc biệt là quấy rối quyền lực. Vậy thì quấy rối quyền lực ở đây là gì? Quấy rối quyền lực có thể được hiểu là khi sếp hoặc những người có quyền hành cao hơn ép bạn làm gì đó vượt mức cần thiết, gây hại cho bạn hoặc môi trường làm việc. Ví dụ, nếu sếp bắt bạn uống hết một chai sake ở trong bữa tiệc đến mức bạn say xỉn hoặc ngất xỉu thì hành vi đó có thể bị coi là quấy rối quyền lực. Công ty phải xử lý, thường qua phòng nhân sự, và sếp có thể bị khiển trách. Nhưng mà luật thì cũng không ghi rõ ép rượu là quấy rối. Nó chỉ nói chung chung về hành vi gây hại, nên để kiện được, bạn phải chứng minh là mình bị tổn thương thật, kiểu như là nhập viện vì uống quá nhiều hay là bị áp lực tinh thần nặng nề. Còn nếu bạn chỉ say bình thường rồi sáng hôm sau nhức đầu thì hơi khó để gọi đó là quấy rối. Nói cách khác, luật này bảo vệ bạn nhưng không phải lúc nào cũng dễ dàng áp dụng. Còn nếu ép rượu xảy ra ngoài công ty như trong quán nhậu với bạn bè chẳng hạn, lúc này bộ luật hình sự có thể sẽ vào cuộc, nhưng chỉ khi mọi chuyện nghiêm trọng. Cụ thể, điều 204 về tấn công và bạo lực quy định rằng nếu ai dùng vũ lực với bạn, ví dụ giữ tay, giữ chân, đổ rượu vào mồm, thì có thể bị phạt tối đa đến 100.000 yên. Các bạn đã chuyển sang tiền Việt hộ mình vậy. Hoặc nếu ép uống dẫn đến hậu quả lớn như là bị ngộ độc thì các điều luật khác gây thương tích cũng có thể được lôi ra. Nhưng thật ra những vụ kiện kiểu này thì cũng rất hiếm, vì người Nhật ít khi đưa chuyện nhậu nhẹt ra tòa, nó chẳng hay ho gì cả. Tóm lại là nếu bị ép quá đáng, luật có thể bảo vệ bạn, nhưng đừng mong có một điều khoản cụ thể được dựa vào. Nó giống như một cái lưới an toàn nhưng lỗ thì hơi to, và bạn phải tự tìm cách để đừng rơi qua lỗ đó. Bây giờ hãy nói về cái văn hóa uống rượu của Nhật Bản và cái chuyện ép rượu ở Nhật Bản. Người Nhật thì có một từ để nói về hiện tượng ép rượu quá mức, đó là Aruhara, đến nỗi người bị ép cảm thấy áp lực hoặc nguy hiểm. Ví dụ trong một buổi tiệc, nếu sếp rót đầy cốc sake cho bạn rồi bảo uống hết đi, không uống là không tôn trọng tôi, thì bạn có thể cười gượng và uống. Nhưng nếu sếp cứ ép liên tục đến mức bạn say bí tỉ hoặc tệ hơn là ngộ độc, thì đó chính là Aruhara. Người Nhật bắt đầu dùng từ này nhiều hơn trong những năm gần đây, khi mà vấn đề tạm gọi là sức khỏe tinh thần và thể chất ở trong công sở bắt đầu được chú ý. Và thú vị là cái này nó không chỉ xảy ra giữa sếp và nhân viên, bạn bè đồng nghiệp ngang hàng cũng có thể quấy rối rượu lẫn nhau. Chẳng hạn trong nhóm, nếu có ai đó từ chối uống, người khác có thể trêu, sao mày yếu thế, không uống là không vui. Áp lực này không phải lúc nào cũng là ác ý, mà thường xuất phát từ mong muốn của mọi người làm thế nào để hòa nhập nhanh hơn. Nhưng cái giá phải trả đôi khi không nhỏ. Có người say đến mức ngã cầu thang, có người bị tổn thương các bộ phận ở trong cơ thể. Vậy người Nhật nghĩ gì về chuyện này? Dù nó được công nhận là vấn đề, không phải ai cũng coi đó là tội lỗi. Với người ép, thì ép rượu là cách để thể hiện sự thân thiện và nhiệt tình. Nhưng thế hệ trẻ, đặc biệt là thế hệ Gen Z ở Nhật Bản, đang dần thay đổi suy nghĩ. Họ thích những sự bảo vệ hơn và cũng không ưa bị ép uống. Một khảo sát gần đây cho thấy nhiều bạn trẻ chọn uống nước ngọt hoặc trà ở trong những bữa tiệc sau giờ làm thay vì bia hoặc là sake. Văn hóa ép rượu vì thế đang đứng trước ngã rẽ,
giữ truyền thống hay là thay đổi. Để hiểu sâu hơn, chúng ta phải đào gốc rễ văn hóa của chuyện ép rượu. Ở Nhật, rượu không chỉ là đồ uống mà còn là công cụ giao tiếp. Từ thời xa xưa, sake đã được dùng trong các nghi lễ thần đạo để kết nối con người với thần linh. Đến thời hiện đại, nó chuyển thành cầu nối giữa con người với nhau. Trong những bữa tiệc như vậy, khi bạn nâng cốc, bạn không chỉ uống mà còn thể hiện sự đồng lòng, sự tôn trọng và cả sự hy sinh trong tập thể. Ý tưởng hy sinh trong tập thể này rất quan trọng, bởi vì người Nhật có câu không đọc được tiếng Nhật, tạm dịch như thế này: coi trọng sự hòa hợp. Từ chối uống trong mắt nhiều người là từ chối hòa hợp và đặt cái tôi cá nhân lên trên nhóm. Vì thế khi ai đó rót rượu cho bạn mà bạn không uống, họ có thể nghĩ bạn không tôn trọng họ hoặc không muốn là một phần của nhóm. Ép rượu vì vậy không hẳn là ác ý, mà là cách để kéo bạn vào vòng tròn hòa hợp ấy theo suy nghĩ cổ điển của người Nhật. Nhưng cái giá của sự hòa hợp này đôi khi bị đẩy đi quá xa. Thậm chí còn có những luật ngầm, ví dụ ai đến muộn là uống phạt, ai không hát karaoke thì phải uống thêm. Nó giống như một trò chơi nhưng không phải ai cũng cảm thấy vui. Để bạn dễ hình dung hơn thì mình sẽ kể một câu chuyện thực tế. Tuy không có nhân vật cụ thể nhưng đều dựa trên những gì mà người ta chia sẻ về điều này. Ví dụ có lần một anh chàng nhân viên mới bị sếp ép uống 5 cốc sake liên tục chỉ vì anh ta từ chối hát karaoke. Anh ta cười gượng uống hết nhưng cuối buổi thì nôn thốc nôn tháo ngoài cửa quán. Người ta cười ầm lên nhưng anh ta chỉ muốn về nhà ngay lập tức. Lại có những trường hợp như một chị nhân viên bị đồng nghiệp trêu là yếu quá khi từ chối bia. Chị ấy không muốn bị coi là lập dị, uống hết cốc này cốc nữa rồi đến mức say xỉn rồi bị tai nạn. Công ty sau đó phải họp khẩn vì chị ấy báo lên phòng nhân sự rằng mình bị quấy rối rượu. Kết quả sếp bị nhắc nhở nhưng không ai bị phạt nặng vì luật quấy rối không đủ rõ để xử lý triệt để. Những chuyện này cho thấy một điều: ép rượu ở Nhật vừa là trò vui nhưng lớn hơn nó chính là áp lực. Nó phụ thuộc vào cách bạn nhìn nhận và cách nhóm của bạn chơi trò này. Nhưng rõ ràng không phải ai cũng thích trò vui ấy. Giờ đây thì Nhật Bản đã bước vào một thời đại mới. Văn hóa ép rượu đang dần thay đổi. Thế hệ trẻ nhưng chúng ta đã nói không còn mặn mà với chuyện nhậu nhẹt nữa. Họ thích gặp nhau ở quán cà phê, chơi game online, đơn giản là về nhà sớm chỉ để nghỉ ngơi. Một số công ty cũng bắt đầu tổ chức những buổi tiệc không rượu, nơi mọi người uống nước trái cây, uống trà thay vì bia và sake. Nghe lạ nhưng nó đang dần trở thành một xu hướng. Chính phủ Nhật cũng có những động thái thú vị. Năm 2022, họ từng tổ chức một cuộc thi khuyến khích người trẻ uống rượu nhiều hơn để tăng doanh thu thuế từ ngành rượu. Nhưng sau đó họ phải lên tiếng kêu gọi uống rượu có trách nhiệm vì sợ dân chúng hiểu lầm. Điều này cho thấy sự mâu thuẫn, vừa muốn giữ văn hóa, vừa muốn bảo vệ sức khỏe của người dân. Nếu một ngày bạn bước đến nước Nhật, bước vào một quán nướng, thấy ai đó dí cốc sake trước mặt, đừng hoảng. Bạn có thể uống một ngụm cho vui hoặc khéo léo từ chối mà vẫn giữ được hòa khí. Quan trọng là hiểu rằng đằng sau cốc rượu ấy là một câu chuyện văn hóa cũng rất là dài của người Nhật. Uống vừa phải, đừng để say quá mà quên đường về. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.